Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ cùng các bạn món gà kho gừng đơn giản, tiết kiệm nhưng rất là hấp dẫn và bắt cơm để đổi vị cho bữa ăn gia đình nha. Món gà này có hương vị rất riêng, thơm nhẹ, mùi gừng đặc trưng, ấm bụng nhưng không cay nồng, dễ ăn, người lớn hay trẻ nhỏ đều dùng được. Đặc biệt nhờ tính ấm nóng của gừng nên cũng rất tốt cho bữa ăn ở cữ cho phụ nữ sau sinh. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Các bạn cũng có thể tham khảo những đồ dùng nhà bếp mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình xắt gừng nha. Món này mình dùng nhiều gừng một chút mới ngon nha. Mình dùng ở đây là 70 gram gừng. 2/3 thì mình xắt mỏng. Xong rồi mình xắt sợi ha. Còn 1/3 thì mình xắt nhỏ để ướp gà nha. Hành tím thì mình xắt nhỏ. Tỏi mình cũng băm nhỏ luôn ha các bạn. Sả thì mình dùng 2 tép. Cắt một ít phần non. Băm nhỏ ra. Món gà kho gừng thì mình dùng thêm một ít sả sẽ ngon hơn nha các bạn. Mình dùng thêm vài trái ớt nữa nè. Bạn nào thích cay nhiều hơn thì mình đập dập hoặc là băm ra ha. Và mình có đây là nửa con gà. Nửa con gà này khoảng 1 kg đó. Gà này là gà tơ lông vàng mình mua ở chợ Hoa. Nhìn nó cũng giống như gà ta ha. Mình đã rửa với muối, gừng và rượu để bán đi mùi tanh của gà. Sau đó các bạn rửa lại nhiều lần nước cho sạch. Bây giờ mình sẽ chặt gà ra ha. Chặt miếng vừa ăn cỡ như vậy nha các bạn. Các bạn nên chặt dứt khoát thì cái phần xương gà nó không bị mẻ nha. Và mình cho vô thố để ướp gia vị luôn nè. Với 1 kg gà mình sẽ cho vào đây nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê bột nêm gà, 1 muỗng canh rưỡi nước mắm, nửa muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng canh rưỡi đường, 1 muỗng canh nước màu đường. Các bạn có thể thay thế nước màu đường bằng bột nghệ hoặc là nghệ tươi để tạo màu cho món kho cũng được. Nửa muỗng cà phê tiêu. Cuối cùng là 1 muỗng canh hành tỏi băm. Và 1 muỗng canh gừng băm. Trộn đều lên và mình để 30 phút cho gà thấm gia vị. Sau 30 phút gà đã thấm gia vị rồi thì mình bắt đầu kho luôn nè. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu và mình cho vào gừng sợi, sả băm, hành tỏi, xào tất cả lên. Khi tất cả thơm săn lại và hơi chuyển vàng thì mình cho thịt gà đã ướp vào. Tăng lửa trên mức trung bình và mình xào cho thịt gà săn lại. Xào khoảng 5 phút nha. Sau đó thì mình cho nước vào. Lượng nước xăm xắp gà nha các bạn. Mình dùng ở đây là 500 ml nước.
Và mình nêm thêm vào 1 muỗng canh nước mắm và 1 muỗng cà phê bột nêm gà. Đậy nắp lại cho gà nhanh mềm và hạ xuống mức lửa nhỏ vừa để kho ha. Mình kho đậy nắp khoảng 10 phút. Cứ mỗi 5 phút thì các bạn mở nắp và trộn đều nha. Bây giờ mình cho vào vài trái ớt kho chung cho thơm nè. Sau đó thì mình tiếp tục rim cho đến khi nào các bạn thấy nước cạn bớt và rặt lại như vậy là được rồi ha. Mình cho vào một ít gừng sợi cho thơm, trộn đều và tắt bếp. Sau 25 phút kho, mình đã hoàn thành xong món gà kho gừng thơm ngon cho gia đình rồi. Dùng cơm thôi các bạn ơi. Thịt gà màu nâu đẹp nè, thịt mềm, vị đậm đà. Các gia vị thơm khác hòa quyện nhưng không lấn át được hương thơm của gừng, nhẹ nhàng, không gắt, không cay nồng. Mùi thơm đặc trưng rất riêng, không thể lẫn với các món gà kho khác. Món này ngon và dễ ăn lắm các bạn, rất là bắt cơm luôn nha. Chúc các bạn làm món gà kho gừng thật ngon nhé. Nếu thích cách chia sẻ, like cho mình nha. Bạn nào chưa đăng ký kênh, nhớ bấm đăng ký để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập vào website cobabình-dương.com để tham khảo công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.